giả biệt người anh cả mến thương, xin từ giả làng xưa yêu dấu. Lang sinh này chắc ra đi không bao giờ về nữa, đi để quên bao buồn khổ trong lòng. Chớ ở lại đây thì sầu hận chất chồng. Tân sinh ơi trong lát nữa đây anh về lại, chắc sẽ không bao giờ còn gặp lại em. Em đi rồi chắc anh sẽ nhớ sẽ thương, từ tấm bé mình chưa rời nửa bước. Một lần xa là vĩnh biệt anh rồi, cầu chúc cho anh với người vợ hiền trăm năm hạnh phúc. Kìa chú Lang Sinh, gần tới giờ cơm anh chú cũng sắp về rồi, sao không ở nhà mà định đi đâu vậy? Dạ dạ thưa chị, em định đi. Chú định đi đâu? Dạ đi, đi để giữ tròn hạnh phúc cho người khác, đi để tìm cách lãng quên nỗi khổ của riêng mình. Trọn tình đừng lo lắng cho em. Chú Lang Sinh, tuy tôi là chị dâu nhưng thương chú như em ruột. Có chuyện gì đau buồn sao không nói tôi nghe, rồi tôi sẽ lựa lời nhờ anh chú giúp cho. Sao lại bỏ ra đi âm thầm lặng lẽ? Nỗi buồn của em chắc không ai giúp được, có chăng là tháng rộng năm dài hay núi thầm rừng sâu. Anh chị có thương xin vui sống bên nhau, đừng bận tâm làm gì đến đứa em bất hạnh. Chú hãy ở lại đây, kẻo anh chú nghĩ tại cảnh chị dâu em chồng nên chú phải ra đi. Rồi một ngày anh tân sinh sẽ biết, em tự làm khổ lấy mình thôi chứ chị đây còn đạo gì dâu. Xin vĩnh biệt chị và anh tân sinh. Chú Lang Sinh, chú Lang Sinh. Ôi ta buồn, ta đi lang thang với gì đâu. Kìa sông sâu dòng em treo như dời nỗi sầu. Nhìn nước dòng nước lờ trôi, mây trắng cùng trôi,
qua chốn nào nơi xa xôi. Anh sai sửa cùng ngài đang xe môi tình duyên. Ôi hết rồi dần mơ thuyền. Qua bao nhiêu ngày ta đi lang thang với gì đâu. Buồn ta buồn ta đi duyên sinh. Cùng Lan Xuân, Lan Xuân, trời ơi có phải chăng giấc mơ kia là sự thật? Lan Xuân ơi có phải em đã vùi thân nơi rừng sâu núi thẳm vì hận duyên vì tuổi phận? Rồi bây giờ em trôi dạt về đâu? Em ấm lòng đói no nơi trời xa đất lạ. Nỗi niềm riêng sao không cùng anh cản tỏ mà bỏ ra đi trong buồn bã âm thầm. Giữa khuya rồi sao chàng không yên giấc? Sao trên khuê mắt chàng ngấn lệ lại? Làm sao ngủ cho được khi ta mới vừa thức giấc? Sao một cơn ác mộng kinh hoàng? Mình tôi tuổi trong sương khói mưa hồ như có như không. Này thiền thế, ta hỏi thật nàng, từ thổ bé Lan Xuân chưa hề rời ta nửa bước. Nàng đã làm điều gì khiến em ta buồn tôi nên lặng lẽ bỏ đi không một tiếng giả từ? Chỉ có anh em mà giờ đây mỗi người một ngã, thì nơi chốn của người cha mẹ chắc hẳn rồi. Hiền thê ơi, nghĩa phu thê sông dài biển rộng, huynh đệ chi tình cũng nặng tỏ mong cao. Với nàng ta vẫn dễ tình thương, nhưng xin giá biệt lên đường tìm em.
ơi sao chỉ nghe thoảng tiếng nước trôi vô thổi, có phải ngàn cây trắng mắt làm cho ta lạc lối, hay những chiếc lá khô rơi che phủ dấu chân gió cánh tay xa, ta cứ ngỡ tim dẫn đường cho ta gặp quê dâu. Sao chỉ thấy giữa rừng sâu ngàn cây sầu tuôn sắc lá lan xương ơi, mà ở đâu rồi? Sau bao ngày lặng lối đường xa, tìm hết bọn bôi một chiều kia chẳng đến bờ sông sâu. Lòng nóng nồi chia tay em mà anh nắng mưa dầu dài, tại vì em mà anh vượt ngàn dặm đường xa. Em xin anh hãy thứ tha đưa em về chốn thiên thu lâu rồi. Ai đó, có phải Lan Sinh vừa nói anh? Lan Sinh, em đâu rồi? Tìm em sức mỏi hơi mòn, trời cao thương xót chắc còn gặp nhau. Qua bao ngày ta đi lang thang cố tìm em, dòng sông tan tình bên sông sâu. Người tông dân gần khuyên đã thành cây cao rồi lên, trong ngóng chờ tin không biết chồng sao đến bên phương. Thank you.
Niềm thương tư làng chốn biến thành ra gì.